Thưa quý vị và các bạn, trong khi nhiều quốc gia Đông Nam Á đang loay hoay phục hồi du lịch sau đại dịch, Việt Nam lại bất ngờ bứt phá ngoạn mục. Một hiện tượng thú vị đang lan truyền khắp mạng xã hội Thái Lan, du khách Trung Quốc đang rời Thái, kéo nhau sang Việt Nam du lịch. Không còn là điểm đến thay thế, Việt Nam giờ đây đã vươn lên vị trí số 1 ở ASEAN trong mắt người Trung Quốc. Vậy, điều gì đã khiến du khách phương Bắc phải lòng Việt Nam đến vậy? Mới đây, kênh truyền thông TNN nổi tiếng của Thái Lan đã đưa ra các lý do phía sau cú lội ngược dòng đầy tự hào này. Hãy cùng chúng tôi khám phá những nội dung mà kênh truyền thông này đã đề cập. Trong vài năm trở lại đây, đặc biệt là từ sau đại dịch Covid-19, ngành du lịch Việt Nam đang có bước chuyển mình mạnh mẽ, đến mức khiến nhiều quốc gia láng giềng trong khu vực Đông Nam Á phải bất ngờ. Theo một số kênh truyền thông Thái Lan, hiện nay, du lịch Việt Nam đã vươn lên trở thành điểm đến số 1 ở ASEAN, dành cho du khách Trung Quốc, vượt qua cả Thái Lan, quốc gia vốn được xem là thiên đường du lịch nhiều năm liền. Từ Thái Lan đến Việt Nam, dòng chảy mới của khách Trung Quốc. Trước đây, khi nói đến khách Trung Quốc, người ta thường nghĩ ngay đến Thái Lan. Nhiều năm liền, đất nước Chùa Vàng đón hơn 10 triệu lượt khách Trung Quốc mỗi năm, mang lại nguồn thu khổng lồ cho ngành du lịch. Nhưng nay, tình thế đã thay đổi. Theo kênh này, du khách Trung Quốc đã rời Thái Lan để đến Việt Nam, và xu hướng này đang lan sang cả Malaysia. Bloomberg cho biết, chỉ trong 6 tháng đầu năm nay, Việt Nam đã đón 2,7 triệu lượt khách Trung Quốc, vượt qua Thái Lan 2,3 triệu và Malaysia 2,2 triệu. Tính đến hết tháng 8, Việt Nam đã chào đón tổng cộng 14 triệu lượt khách quốc tế, trong đó 3,5 triệu là người Trung Quốc, tăng hơn 44% so với cùng kỳ năm ngoái. Các chuyên gia của tổ chức BMI dự đoán, năm nay Việt Nam có thể thu hút hơn 22,6 triệu khách quốc tế, vượt xa mốc kỷ lục 18 triệu khách từng đạt được trước đại dịch năm 2015 đến 2016. Đây là con số đáng kinh ngạc và nó chứng tỏ rằng thành công của Việt Nam không chỉ đến từ may mắn, mà là kết quả của chiến lược thu hút khách Trung Quốc một cách bài bản và có định hướng. Vì sao khách Trung Quốc quay lưng với Thái Lan? Thái Lan từng là điểm đến yêu thích của khách Trung Quốc. Họ đi tour trọn gói, mua sắm sôi động, chụp ảnh ở Bangkok, Pattaya, Phuket. Nhưng từ đầu năm nay, Thái Lan liên tục vướng vào những tin tức tiêu cực về an ninh du lịch. Các vụ việc liên quan đến tội phạm, bắt cóc, lừa đảo nhắm vào khách Trung Quốc khiến nhiều người lo ngại. Điều này khiến du khách Trung Quốc giảm mạnh trong nhiều tháng liên tiếp. Theo dữ liệu của nền tảng China Trading Desk, sự sụt giảm khách Trung Quốc có thể khiến Thái Lan mất hơn 3,5 tỷ USD doanh thu và phần lớn số tiền đó chảy sang Việt Nam. Thêm vào đó, hành vi của khách Trung Quốc cũng đã thay đổi rất nhiều. Nếu như trước đây họ thường đi theo tour đoàn, thì nay một thế hệ du khách Trung Quốc trẻ đang nổi lên, thích tự khám phá, du lịch tự túc và trải nghiệm khác biệt. Khoảng 40% khách Trung Quốc đi nước ngoài lần đầu tiên thuộc nhóm này. Họ có hiểu biết, tự lập, sẵn sàng chi tiêu cao hơn để trải nghiệm mới mẻ, chứ không đơn thuần đi du lịch giá rẻ như trước kia. Và Việt Nam, với phong cảnh thiên nhiên đẹp, văn hóa gần gũi, chi phí hợp lý, trở thành điểm đến đáp ứng hoàn hảo cho nhu cầu đó. Việt Nam làm gì để giữ chân khách Trung Quốc? Không chỉ nhờ xu hướng tự nhiên, thành công của du lịch Việt Nam còn đến từ những chính sách linh hoạt và sáng tạo. Chính phủ Việt Nam và các doanh nghiệp du lịch đã tăng cường các gói kích cầu riêng dành cho thị trường Trung Quốc. Tổ chức các sự kiện du lịch như bay, dù lượn, khinh khí cầu ở Quảng Ninh, nơi gần biên giới Trung Quốc, dễ thu hút khách từ Quảng Tây, Quảng Đông. Đưa ra tour trải nghiệm cao cấp, kết hợp nghỉ dưỡng và ẩm thực. Mở rộng hạ tầng đón khách Trung Quốc, từ biển hiệu, hướng dẫn đến ứng dụng thanh toán WeChat Pay, Alipay. Một ví dụ cụ thể là Đà Nẵng, hiện nay đã có rất nhiều khách sạn, nhà hàng, tiệm massage và quán ăn treo biển tiếng Trung, thậm chí có nhân viên biết tiếng Trung để phục vụ riêng cho nhóm khách này. Công ty Hava Travel, chuyên tổ chức tour tại Đà Nẵng và Nha Trang, cho biết họ đã chuyển hướng từ tour cao cấp sang tour boutique, chú trọng sự độc đáo, thiết kế khác biệt và trải nghiệm cá nhân hóa. Nhờ đó, chỉ trong vòng một tháng, công ty đã phục vụ hơn 2.000 khách Trung Quốc, tăng 20% so với đầu năm. Điều này cho thấy du khách Trung Quốc đang thực sự hài lòng và quay trở lại Việt Nam nhiều hơn. Du lịch thúc đẩy kinh tế Việt Nam tăng trưởng mạnh. Theo báo cáo của BMI, ngành du lịch đã đóng góp tới 51% mức tăng trưởng GDP của Việt Nam so với năm ngoái, một con số ấn tượng. Nền kinh tế Việt Nam đang duy trì đà tăng trưởng ổn định, dù phải đối mặt với nhiều thách thức từ tình hình toàn cầu và áp lực thương mại quốc tế. Chính phủ Việt Nam đặt mục tiêu tăng trưởng GDP bình quân 8,3% đến 8,5% mỗi năm trong 5 năm tới, đồng thời cam kết kiểm soát lạm phát, nợ công và tỷ giá ngoại tệ, đảm bảo phát triển bền vững, cân bằng giữa kinh tế và xã hội. Bộ trưởng Tài chính Việt Nam cũng nhấn mạnh tại kỳ họp Quốc hội rằng Việt Nam sẽ tiếp tục duy trì tốc độ tăng trưởng cao, nhưng không đánh đổi bằng sự mất cân đối xã hội. Phát triển kinh tế phải đi đôi với ổn định và đời sống người dân.
Hình ảnh Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế. Không chỉ với Trung Quốc, hình ảnh Việt Nam trong mắt du khách quốc tế đang ngày càng được nâng cao. Từ Hà Nội cổ kính, Hội An thơ mộng, Đà Nẵng hiện đại, Nha Trang và Phú Quốc sôi động, cho đến Sapa, Hạ Long hùng vĩ, Việt Nam đang trở thành ngôi sao mới của du lịch châu Á. Đặc biệt, việc chính phủ mở rộng miễn thị thực cho nhiều quốc gia, đẩy mạnh quảng bá trực tuyến và phát triển hàng không giá rẻ, giúp Việt Nam trở thành điểm đến dễ tiếp cận và thân thiện hơn bao giờ hết. Sự kết hợp giữa văn hóa đặc sắc, ẩm thực phong phú, giá cả hợp lý, cùng an ninh du lịch được cải thiện đã khiến du khách quốc tế, đặc biệt là người Trung Quốc, cảm thấy an tâm và yêu thích Việt Nam hơn. Từ một người anh em khiêm tốn trong ngành du lịch ASEAN, Việt Nam giờ đây đã vươn lên vị trí dẫn đầu, trở thành điểm sáng mới của khu vực và là sự lựa chọn hàng đầu của du khách Trung Quốc. Trong khi Thái Lan và Malaysia đang chật vật phục hồi vì nhiều yếu tố khách quan, Việt Nam đã tận dụng tốt thời cơ, kết hợp chiến lược linh hoạt, quảng bá thông minh và dịch vụ chuyên nghiệp để tạo nên cú bứt phá ngoạn mục. Điều quan trọng hơn cả là du khách Trung Quốc không chỉ chạy sang Việt Nam vì lý do tạm thời, mà họ đang thực sự yêu thích và gắn bó lâu dài với đất nước hình chữ S, nơi họ cảm nhận được sự an toàn, thân thiện và mới mẻ. Phía dưới video, một số dân mạng Thái Lan cũng đồng tình về quan điểm này. Sau đây cùng mình điểm qua một số bình luận của họ nhé. Việt Nam, ngay cả khi không có du lịch, cũng chẳng quan tâm. Họ kiếm sống bằng cách đầu tư vào sản xuất công nghiệp, vốn đang tăng trưởng ở mức cao nhất thế giới. Chúng tôi yêu Việt Nam vì Việt Nam không có quan liêu. Mong Việt Nam mãi mãi thịnh vượng. Chúc may mắn nhé bạn Nguyên. Mạng xã hội Thái Lan đang xúc phạm người Trung Quốc đang chạy trốn khỏi Thái Lan sang Việt Nam. Nhưng tôi cũng muốn thấy các nước ASEAN đi du lịch đến các nước khác. Ít nhất thì Trung Quốc cũng có thể so sánh được về mọi mặt. Tôi đồng cảm với các doanh nhân và lợi nhuận sẽ được chuyển cho chính phủ. Chẳng trách báo chí Thái Lan dường như đang ủng hộ những băng nhóm tổng đài này, biến chúng thành cánh cổng cho người nước ngoài trở thành kẻ lừa đảo. Trên toàn thế giới, họ đâu có ngu ngốc đến mức tung tin về một doanh nhân Thái Lan là đồng phạm trong một vụ lừa đảo ở Campuchia. Thật tình mà nói, liệu Trung Quốc có dám vào cuộc không? Chính phủ của họ thậm chí còn đưa ra cảnh báo cho người dân của họ. Các cơ quan chính phủ của chúng ta đang làm gì để đính chính tin tức? Chẳng làm gì cả. Thật lòng mà nói, tôi vẫn phải cảnh báo con cái mình, đừng để trở thành nạn nhân của những kẻ này. Bạn nghĩ sao? Tốt đấy, tôi muốn Thái Lan thua để phát triển. Họ cứ khư khư giữ lấy thành công trong quá khứ. Chẳng có điểm du lịch mới nào, còn chùa chiền thì vẫn y nguyên như cũ. Việt Nam đã xây dựng chúng. Đúng vậy, khi nói về chuyện này, họ bảo họ đang phân biệt đối xử với chính đất nước mình. Đúng là như vậy, rồi còn vấn đề taxi nữa. Dạo này, người Thái cứ bị mắc kẹt với cái clip ASEAN bình luận Thái Lan phát triển hơn Campuchia. Ồ, tốt đấy, họ đang cạnh tranh với những nước lạc hậu. Thật may là Trung Quốc không đến Thái Lan, không đô la là vô dụng. Hãy xem có bao nhiêu tiền đến tay người dân Việt Nam. Đi Việt Nam thì tốt, những người theo chủ nghĩa cộng sản thì đừng đến Thái Lan, nơi đó không phù hợp với các người. Việt Nam là một nơi tuyệt vời để du lịch, đồ ăn ngon và rẻ. Có thể nói, sự trỗi dậy của du lịch Việt Nam chính là minh chứng rõ ràng cho năng lực và tầm nhìn của một quốc gia đang phát triển nhanh, tự tin bước ra sân chơi khu vực và quốc tế. Và nếu Việt Nam tiếp tục duy trì đà này, không chỉ Trung Quốc mà cả thế giới sẽ chọn Việt Nam như một điểm đến không thể bỏ qua trong những năm tới. Từ một quốc gia từng đứng sau Thái Lan về du lịch, Việt Nam giờ đây đã khẳng định được vị thế mới, năng động, an toàn và đầy sức hút. Khi hàng triệu du khách Trung Quốc chọn Việt Nam làm điểm đến yêu thích, đó không chỉ là tín hiệu tốt cho ngành du lịch mà còn là niềm tự hào cho cả đất nước. Trong tương lai, nếu chúng ta tiếp tục gìn giữ hình ảnh thân thiện, dịch vụ chuyên nghiệp và môi trường du lịch lành mạnh, Việt Nam hoàn toàn có thể trở thành trung tâm du lịch hàng đầu châu Á. Bạn nghĩ sao về sự thay đổi này? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận và đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh của chúng tôi để cùng lan tỏa niềm tự hào Việt Nam nhé!